Nếu có một phát minh thay đổi cách con người giao tiếp, kết nối thế giới, rút ngắn khoảng cách từ hàng ngàn cây số xuống còn vài giây, thì đó là chiếc điện thoại. Bây giờ bạn cầm cái chiếc điện thoại của mình lên, bấm một cú gọi video là thấy mặt người thân ngay lập tức, kể cả họ đang ở Mỹ, đang ở châu Âu hay đang ở Campuchia. Nhưng quay ngược lại thế kỷ 19, khi cả thế giới còn mờ mịt với đèn dầu, tàu hơi nước và điện báo Morse, câu hỏi ai phát minh ra chiếc điện thoại đầu tiên không hề đơn giản. Nó không phải là câu chuyện của một thiên tài chợt nảy ra một ý tưởng trong phòng thí nghiệm, mà nó là cuộc đua dài hàng chục năm với vô số những cái tên góp phần, và đặc biệt là một trận võ mồm pháp lý dài đằng đẵng, đầy cáo buộc, người này bảo người kia ăn cắp ý tưởng, tài liệu bỗng chốc biến mất và sự thật bị lịch sử đẩy vào bóng tối. Điện thoại tất nhiên là nó không phải tự nhiên mà xuất hiện. Trước đó thì nhân loại đã phải tạo ra điện báo. Điện báo thì được truyền bằng ký hiệu chứ không được truyền bằng giọng nói. Người ta gửi mã Morse qua dây điện từ New York đến San Francisco, từ London đến Paris, cứ tích tích tè tè như vậy, chứ không phải là nghe giọng thật của nhau. Và lúc đó nảy sinh ra câu hỏi ám ảnh hàng loạt nhà khoa học thời bấy giờ. Nếu đã truyền được tín hiệu, tại sao không truyền cái tiếng người nói bình thường mà lại truyền cái tiếng tành tạch? Liệu ta có thể truyền được giọng nói hay không? Giọng người có thể đi qua dây điện hay không? Hay nó quá phức tạp? Chỉ cần một người giải được bài toán ấy thì thế giới sẽ thay đổi ngay, không khác gì một phép màu. Trong bối cảnh đó, hàng loạt thiên tài xuất hiện, không chỉ một ông mà một vài ông. Mỗi người đều có ý tưởng riêng, đều có thí nghiệm riêng, đều có thất bại riêng. Trong số những cái tên này có hai nhân vật đặc biệt. Ông đầu tiên là Alexander Graham Bell, ông này rất nổi tiếng, người cuối cùng được ghi nhận như cha đẻ của điện thoại. Và ông thứ hai đó là ông Antonio Meucci, người nghèo đến mức không đủ tiền để gia hạn bằng sáng chế, dù đã tạo ra một thứ giống điện thoại từ 30 năm trước ông Bell. Chỉ riêng cái chi tiết này đã đủ làm câu chuyện trở nên phức tạp rồi. Trước tiên hãy nói về ông Bell. Alexander Graham Bell sinh năm 1847 trong một gia đình mà mọi thứ đều xoay quanh âm thanh. Ông nội là chuyên gia về phát âm, cha là người phát triển hệ thống dạy người khiếm thính nói chuyện. Mẹ của ông ấy thì không may bị điếc, và vợ của ông sau này cũng bị điếc. Từ bé ông Bell đã lớn lên trong môi trường mà âm thanh và cách phát âm trở thành một nỗi ám ảnh. Khi sang Canada rồi lại định cư ở Mỹ, ông tiếp tục dạy trẻ con khiếm thính và nghiên cứu mối quan hệ giữa âm thanh và dao động. Với một người sống trọn đời bên cạnh những người gặp vấn đề về nghe, câu hỏi liệu âm thanh có thể biến thành tín hiệu và truyền đi xa được không? Đó là một trong những câu hỏi trăn trở nhất của ông Bell. Vào thời đó điện tín là vua. Gửi một tin bằng điện tín thì tất nhiên nhanh hơn gửi thư. Thư thì kiểu gì cũng đi bằng người, đi bằng ngựa, đi bằng tàu thì vẫn rất lâu. Nhưng vẫn chỉ là những ký hiệu. Các nhà khoa học đã từng nghĩ tới việc truyền được nhiều tín hiệu cùng lúc trên cùng một giây, tạo ra cái gọi là điện báo đa tần. Ông Bell lúc này thì cũng nghiên cứu cái thứ này, nhưng chính việc nghiên cứu đa tần khiến ông để ý rằng tần số rung khác nhau tạo ra những tín hiệu khác nhau. Và từ đó ông đặt câu hỏi lớn nhất đời người. Giọng nói thì cũng rung, liệu có thể truyền thành tín hiệu điện tín rồi truyền qua dây hay không? Câu hỏi đơn giản nhưng hành trình trả lời thì nó cũng rất là khó khăn. Muốn truyền giọng thì phải biết cách biến dao động của không khí trở thành dòng điện dao động theo đúng nhịp đó, rồi đầu bên kia giải mã ngược lại. Bây giờ chúng ta thấy đơn giản nhưng ngày xưa rất là khó. Và vào lúc này thì ông Bell không hề cô đơn. Ông đang chạy đua với một con người khác, Elisha Gray. Gray lớn tuổi hơn ông Bell, nhiều kinh nghiệm hơn, kiến thức về điện thì sâu hơn. Sự thật là nhiều người tin rằng ông Gray có khả năng tạo ra điện thoại trước cả ông Bell nếu mọi thứ diễn ra công bằng. Nhưng câu chuyện lại rẽ sang một hướng rất đặc biệt. Cả hai người, ông Bell và ông Gray, đều nộp hồ sơ xin cấp bằng sáng chế đúng vào ngày Valentine, ngày 14 tháng 2 năm 1876. Nhưng không có chuyện tình lãng mạn nào ở đây, mà đây là một ngày định mệnh đầy tranh cãi của ngành viễn thông. Theo hồ sơ lịch sử, đơn của ông Bell được văn phòng sáng chế ghi nhận vài giờ trước đơn của ông Gray. Cả hai đều mô tả thiết bị truyền âm thanh qua dây bằng sóng điện dao động. Nói cách khác, về mặt kỹ thuật thì hai phiên bản rất là giống nhau. Nhưng luật sáng chế Mỹ thời đó còn hoạt động theo nguyên tắc ai nộp đơn trước thì người đó thắng, và ông Bell nộp trước nên là ông Bell thắng. Thật khó để biết sự thật 100%, bởi vì tài liệu thời đó thì cũng không minh bạch. Và có một chi tiết khiến mọi thứ trở nên mờ ám. Ông Bell đã đến văn phòng sáng chế 2-3 ngày trước đó để sửa lại bản vẽ. Nội dung sửa trường hợp bất thường với nguyên lý hoạt động của ông Gray. Liệu ông Bell có nhìn thấy ý tưởng của ông Gray ở đâu đó không? Hay chỉ là những thiên tài trùng hợp suy nghĩ mà thôi? Đó là câu hỏi mà hơn một thế kỷ rưỡi sau vẫn còn gây tranh cãi. Nhưng dù sao, lịch sử đã ghi nhận ông Bell là người chiến thắng.
Và chỉ vài tuần sau khi nộp bằng sáng chế, ông Bell thực hiện cuộc gọi điện thoại đầu tiên trong lịch sử với câu nói nổi tiếng: "Ông Watson, hãy đến đây, tôi muốn gặp ông." Câu nói này không phải là khẩu hiệu gì hùng hồn, mà nó chỉ là lời kêu gọi trợ lý chạy sang phòng bên này. Nhưng nó đánh dấu khoảnh khắc mà giọng người lần đầu tiên được truyền qua dây điện, và chúng ta gọi tắt là điện thoại. Điện ở đây là dây điện và thoại ở đây có nghĩa là nói. Một khoảnh khắc thay đổi cả nền văn minh. Tuy nhiên, nếu bạn nghĩ câu chuyện kết thúc ở đây thì cũng không. Nhân vật thú vị nhất vẫn chưa xuất hiện. Đó là ông Antonio Meucci, một người đàn ông Ý nhập cư sang Mỹ, nghèo đến mức không có đủ 10 đô để gia hạn bản đăng ký sáng chế tạm thời, mà nhiều người mô tả là ông này mới là người phát minh ra điện thoại thực sự nhưng mà bị lịch sử lãng quên. Ông Meucci này đã tạo ra một thiết bị gọi là Teletelefono vào những năm 1850, tức là hơn 20 năm, gần 30 năm trước ông Bell. Cái thiết bị này có khả năng truyền giọng nói qua dây trong phạm vi ngắn, được ông sử dụng để nói chuyện với vợ ông nằm ở phòng bệnh khác tầng của căn nhà. Ông đã gửi bản mô tả thiết bị này cho một công ty để xin hợp tác, đó là Western Union, bây giờ rất nổi tiếng với chuyển tiền. Nhưng Western Union sau đó lại làm mất cái tài liệu của ông ấy. Nhiều năm sau, công ty này lại bắt tay với ông Bell để phát minh ra điện thoại thương mại. Sự trùng hợp này khiến nhiều người tin rằng ông người Ý, ông Meucci đã bị cướp phát minh mà không thể làm gì vì quá nghèo và không có bằng sáng chế chính thức. Thế là mới nảy sinh câu chuyện như thế này. Rất nhiều năm sau, năm 2002, Quốc hội Mỹ mới thông qua một cái nghị quyết công nhận ông Antonio Meucci là người có đóng góp quan trọng và có thể là người phát minh ra điện thoại cho ông Bell. Có thể thôi. Điều này không thay đổi lịch sử, nhưng nó cho thấy sự thật không bao giờ chỉ có một nửa. Còn bây giờ khi chúng ta đọc sách và trong những ấn phẩm thì thế giới luôn có một người đại diện, và đó là ông Bell. Không phải vì ông là người đầu tiên trong mọi khía cạnh, mà vì ông là người đầu tiên có sản phẩm hoạt động ổn định, nộp bằng sáng chế đúng thời điểm, trình diễn trước công chúng một cách thuyết phục và quan trọng nhất, biến phát minh trở thành doanh nghiệp. Ông Bell không chỉ tạo ra chiếc điện thoại, ông còn tạo ra cả ngành viễn thông. Công ty Bell Telephone sau này đã trở thành AT&T, một trong những tập đoàn viễn thông lớn nhất trên thế giới. Điện thoại từ thí nghiệm ở trong những căn phòng đã trở thành sản phẩm thương mại, rồi trở thành một cái mạng lưới để kết nối toàn cầu. Vậy cuối cùng, ai là người phát minh ra chiếc điện thoại đầu tiên? Nếu nhìn theo khía cạnh pháp lý, câu trả lời là Alexander Graham Bell. Nếu nhìn theo khía cạnh lịch sử và đạo đức, Antonio Meucci xứng đáng được nhắc đến như người đi tiên phong. Nếu nhìn theo góc độ khoa học, hàng chục người đã đặt những nền móng, đã đặt những viên gạch trước ông Bell. Và nếu nhìn theo góc độ thực dụng, điện thoại chỉ thực sự trở thành điện thoại khi được ông Bell hoàn thiện, đăng ký, thương mại hóa và phổ biến khắp thế giới. Điều thú vị nhất là tất cả những kiện tụng, tranh cãi, ghen tị đó cuối cùng đã giúp nhân loại có được một trong những phát minh quan trọng nhất. Không có cuộc tranh cãi của ông Bell, ông Gray, ông Meucci, có lẽ điện thoại đã ra đời chậm hơn vài thập kỷ. Không có những ông này, có thể là cũng khó tìm ra những ông khác. Khoa học đôi khi phát triển không phải nhờ sự tử tế, mà là nhờ sự cạnh tranh gần như tàn nhẫn. Ngày nay, khi bạn cầm đang một chiếc điện thoại, đang cầm smartphone để lướt YouTube, gọi video, livestream, bình luận bóng đá, thì bạn đang sử dụng một phiên bản hiện đại của chiếc điện thoại đầu tiên. Giữa các ông, trong đó nổi bật nhất là ông Bell, luôn tồn tại ranh giới mong manh, ông nào được ghi công, ông nào bị lãng quên. Nhưng dù đứng về phía nào thì chúng ta vẫn phải ghi nhận, chiếc điện thoại là một trong những phát minh rực rỡ nhất, một trong những phát minh quan trọng nhất, kết nối trái đất chỉ bằng một cái đầu ngón tay mà thôi. Và hành trình đó ra đời, đúng nghĩa là một bộ phim dài đầy kịch tính mà mỗi nhân vật đều xứng đáng được nhắc tên. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.